Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách nhân giống hoa lan. Khi những bông hoa trên cành đã không còn là thời điểm rất thích hợp để các bạn tiến hành nhân giống cây. Và hãy cắt ngang đây. Các bạn sử dụng bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn và khử trùng. Sau đó sẽ bôi vào phần này của cành hoa. Nó sẽ giúp cho phần này được khô tự nhiên. Và nếu như những phần cành hoa này bị khô hoặc bị nhiễm khuẩn, các bạn hãy cắt ngang đây. Và chúng ta vẫn dùng bột quế bôi vào đây. Nó sẽ giúp cho những phần này không bị nấm và được khô lại một cách tự nhiên. Các bạn hãy sử dụng vỏ của một củ hành. Sau đó các bạn cắt nhỏ ra. Cho tất cả vỏ hành này vào lọ. Cho vào 500ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội là chúng ta sẽ sử dụng được. Còn cành hoa này, các bạn hãy cắt lại một lần nữa để không làm dập. Và hãy cắt một vết xéo ở đây để giúp cho cây hút nước được dễ hơn. Sau đó sẽ gỡ lớp vỏ này ra. Hoa lan nhỏ sẽ được phát triển ngay tại đây. Các bạn sử dụng một cây nến. Cho sáp vào đây. Và cách làm này để giúp cho phần này không thấm nước và được khô lại một cách tự nhiên nhất. Sau khi nước hành đã nguội, các bạn hãy lọc vỏ cạn. Các bạn đặt cành hoa lan vào đây và cho nước này vào. Và hãy ngâm trong 30 phút.
Nó sẽ giúp cho cây nhỏ được lớn nhanh và dễ hơn. Và phần nước còn lại này các bạn đừng bỏ đi, mà chúng ta hãy chăm sóc cho những cây hoa lan khác. Nó sẽ giúp cho những cây hoa lan không bị nấm, không bị côn trùng. Và những cây hoa lan được chăm sóc theo cách này thì nó sẽ luôn được khỏe mạnh, xanh tốt hơn. Các bạn hãy áp dụng cách làm này 14 ngày một lần và tưới vào gốc. Nó sẽ bảo vệ cho những chiếc rễ được khỏe mạnh hơn. Hoa lan sẽ được xanh tốt và rất khỏe. Sau đó các bạn lấy cành hoa lan ra và lau khô lại. Sử dụng mút cắm hoa. Nó sẽ giúp cho cây giữ ẩm được rất tốt. Sau đó các bạn sẽ đặt vào đây. Và hãy ghim cành hoa lan vào. Các bạn sử dụng nước lọc và hãy cho vào đây. Chỉ bao nhiêu đây nước. Khi nước ít, các bạn sẽ bổ sung thêm. Phần này sẽ được hút ẩm lên để giúp cho cành hoa ẩm nhưng không quá ướt. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát, có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan nhỏ được lớn nhanh và dễ hơn. Dùng những nắp nhựa, kính đậy lại và chờ cây hồi sinh. Và kết quả sau 4 tuần, khi độ ẩm được duy trì đầy đủ, hoa lan nhỏ đã được hồi sinh. Cây đang phát triển rất tốt. Một trong những cách làm rất đơn giản để các bạn có thể giúp cho cây nhỏ được lớn và phát triển dễ hơn. Một phương pháp rất tuyệt vời. Nó luôn giúp cho những cây hoa lan nhỏ được hồi sinh, khỏe mạnh. Các bạn sẽ tiếp tục đặt cây hoa lan vào đây và chúng ta sẽ để vào vị trí cũ. Sau 1 tháng tiếp theo, hoa lan đã được phát triển thêm. Cây đã rất xanh tốt và rất khỏe mạnh.
Một trong những cách làm rất đơn giản, nó sẽ giúp cho hoa lan của các bạn luôn hồi sinh và mọc được cây nhỏ rất nhanh. Tùy vào giống hoa lan, có cây rất nhanh và có cây rất chậm, nên chúng ta cần phải kiên trì, thì những cây hoa lan như thế này nó sẽ được phát triển nhanh và dễ hơn. Và khi cây đến giai đoạn như thế này thì các bạn vẫn phải tiếp tục để vào vị trí cũ. Và đây là kết quả sau 3 tháng tiếp theo. Hoa lan đã được phát triển thêm rất khỏe mạnh. Một trong những cách làm rất đơn giản để các bạn hồi sinh, giúp cho hoa lan được phát triển nhanh từ cành hoa. Và đây là một trong những cách rất đơn giản mà chúng ta có thể dễ dàng hồi sinh và giúp cho hoa lan được phát triển nhanh. Cây đã rất xanh tốt và rất khỏe mạnh. Rễ đã phát triển. Các bạn có thể xem thêm từ những cách làm mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Và trên kênh mình cũng đã có thêm nhiều phụ đề để các bạn dễ dàng lựa chọn những phụ đề nào phù hợp và dễ nhất. Bây giờ chúng ta sẽ rất yên tâm để trồng lại, để cây hoa lan này nó sẽ được phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Luôn có những cách làm khác nhau, nhưng các bạn cần phải kiên nhẫn. Và đối với hoa lan, luôn có những cây nhanh và những cây rất chậm. Khi chúng ta kiên trì thực hiện bằng phương pháp này, nó sẽ giúp cho các bạn nhân giống được dễ hơn. Xin chào các bạn. Hôm nay tôi chia sẻ cách phục hồi nhanh những cây hoa lan bị thối theo cách rất dễ mà ai cũng làm được. Với những cây hoa lan khi đã bị thối, chất rồng rất ẩm ướt, làm cho những cây hoa lan này bị thối rất nhanh.
Và phần này vẫn còn rất xanh tốt và khỏe mạnh. Sẽ hồi sinh cây hoa lan này rất nhanh và dễ. Các bạn sử dụng một củ hành nhỏ. Nó có tính kháng khuẩn khử trùng và giúp cho hoa lan phát triển rất nhanh. Và chúng ta có thể sử dụng các loại củ hành khác đều rất tốt. Sau đó các bạn sẽ cho vào lọ. Cho vào 500 ml nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Sau đó các bạn sẽ đặt gốc hoa lan vào đây. Khi nước vỏ hành đã nguội, các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Và hãy ngâm trong 25 phút. Nó sẽ giúp cho cây hoa lan hồi sinh rất dễ dàng. Sau 25 phút, các bạn lấy gốc hoa lan ra. Chúng ta sử dụng rêu cho vào đây để khử khuẩn cho chất trồng. Các bạn sử dụng 2 ly nhựa và hãy khoét những lỗ ở đây. Chúng ta sử dụng những viên sỏi nhỏ. Sau đó các bạn cho rêu vào đây. Và sau đó hãy đặt gốc hoa lan vào. Các bạn hãy đặt những cây hoa lan như thế này ở những nơi có ánh sáng. Chúng ta không được tưới quá nhiều nước. Và chỉ tưới khi chất trồng khô. Sau đó các bạn sẽ đậy lại. Và đây là kết quả sau 25 ngày tiếp theo. Hoa lan đã được hồi sinh. Cây đã phát triển rất tốt và khỏe mạnh. Và với cách làm này, các bạn rất dễ dàng để giúp cho những cây hoa lan được phát triển và khỏe mạnh hơn. Và giai đoạn này, chúng ta hãy thường xuyên tưới phun sương để giúp cho cây nhỏ được lớn nhanh. Và đây là kết quả sau 2 tháng tiếp theo.
Hoa lan đã được phát triển rất tốt và khỏe mạnh. Với cách làm đơn giản này, các bạn sẽ giúp cho hoa lan được phát triển nhanh và mình luôn có thêm nhiều phụ đề. Các bạn hãy xem và lựa chọn những phụ đề nào phù hợp nhất. Mình luôn có chia sẻ nhiều cách. Các bạn hãy xem và lựa chọn những cách làm nào phù hợp và đơn giản nhất. Rễ đã phát triển rất khỏe mạnh. Một phương pháp rất tuyệt vời để hồi sinh những cây hoa lan phát triển được nhanh hơn. Đến giai đoạn này, các bạn không cần phải đậy lại mà hãy cho cây ra ánh sáng thì hoa lan sẽ được phát triển rất nhanh. Và hãy cho thêm một ít rêu vào đây để giữ ẩm cho những chiếc rễ. Khi chúng ta sử dụng dinh dưỡng từ hành để chăm sóc cho hoa lan, rễ sẽ phát triển được rất nhanh. Hôm nay tôi chia sẻ cách phục hồi một cây hoa lan khi những chiếc lá này đã bị vàng. Những chiếc lá ở gần gốc đã bị thối và cây hiện tại chỉ còn một chiếc lá duy nhất đang phát triển với một cách làm rất đơn giản và dễ. Các bạn hãy cắt ngang đây. Vào phần này chúng ta không sử dụng được vì cây đã bị thối rễ hoàn toàn. Các bạn hãy gỡ những chiếc lá này ra khỏi cây vì những chiếc lá này chứa đựng rất nhiều nấm và vi khuẩn. Và chiếc lá này các bạn cũng cần phải gỡ bỏ. Với những cây hoa lan này các bạn cần phải làm cẩn thận. Vì phần này của cây rất yếu, nếu chúng ta không làm cẩn thận thì phần này sẽ bị gãy ngay. Phần gốc của cây vẫn còn rất tốt và lá của cây vẫn còn rất xanh. Các bạn sẽ dễ dàng phục hồi lại được cây hoa lan này. Và hãy rửa chiếc lá này cho thật sạch. Nếu các bạn không làm sạch thì những chiếc lá như thế này rất khó phục hồi. Và hãy lau lại cho thật khô. Với những chiếc lá hoa lan như thế này, các bạn cần phải làm cho thật sạch. Các bạn sử dụng củ hành và phần vỏ khô này sẽ rất tốt cho hoa lan và nó luôn có chứa rất nhiều dinh dưỡng.
Và các bạn hãy sử dụng thêm một phần vỏ này của củ hành. Sau đó các bạn sẽ cắt nhỏ ra. Và chúng ta hãy cho vào đây. Cho vào 1 lít nước đun sôi. Các bạn hãy chờ cho nước này nguội. Khi các chất dinh dưỡng đã được hòa tan vào nước, các bạn sẽ lọc vỏ cặn. Và sau đó chúng ta sử dụng nước này. Các bạn hãy lau cho lá. Và cách làm này sẽ giúp cho chiếc lá được khử khuẩn. Và trong vỏ hành luôn có chứa rất nhiều dưỡng chất, giúp cho những cây hoa lan được hồi sinh và phát triển rất khỏe mạnh. Có thể dùng vỏ hành để chăm sóc thì cây sẽ phát triển rất nhanh. Và với những chiếc lá còn khỏe mạnh và được xanh tốt như thế này, hoa lan sẽ phát triển rất tốt. Các bạn hãy cho nước vỏ hành vào đây. Và hãy ngâm như thế này trong 30 phút. Và sau 30 phút, các bạn lấy chiếc lá ra, lau lại phần gốc cho thật khô. Những chiếc lá như thế này rất yếu, nên khi làm các bạn cần phải cẩn thận. Và chúng ta sẽ sử dụng bột quế bôi vào những phần này. Với những cây hoa lan bị thối ít, các bạn không cần phải làm điều này. Sau đó các bạn sẽ để cây ở nơi mát sau 24 giờ. Sau 24 giờ, các bạn lấy ra. Và khi các bạn làm điều này thì hãy chờ cho những phần này phải khô được một cách tự nhiên. Các bạn hãy sử dụng nắp của một ly nhựa và cắt giống như mình. Và chúng ta sử dụng những miếng bông mềm hút nước. Các bạn có thể sử dụng những miếng bông mềm khác đều được. Và hãy đặt vào đây. Chúng ta sẽ cố định lại ngay tại phần này. Sau đó các bạn sẽ cho vào ly nhựa. Và hãy đặt chiếc lá vào đây. Sau đó các bạn sử dụng nước. Và chúng ta hãy cho vào đây.
và chỉ bao nhiêu đây nước. Các bạn chỉ kiểm tra để thêm nước, và nếu nước bị bẩn hãy thay bằng nước khác. Đặt cây ở nơi khô ráo, thoáng mát và có ánh sáng. Phần này luôn hút nước lên để giúp cho gốc cây giữ ẩm. Và cách làm này sẽ giúp cho cây được ra rễ rất nhanh và hồi sinh rất khỏe mạnh. Sau đó các bạn sử dụng một ly nhựa còn lại. Và chúng ta sẽ đậy lại như thế này. Cách làm này để giúp ngăn côn trùng và giúp cho cây được giữ ẩm tốt hơn. Và đây là kết quả sau 1 tháng tiếp theo. Rễ đã phát triển rất khỏe mạnh với phương pháp này. Các bạn có thể xem thêm từ những cách làm khác nhau mà mình đã có chia sẻ trên kênh. Khi chúng ta đặt vào nước, rễ sẽ tự phát triển và giúp cho quá trình hồi sinh của cây được dễ dàng hơn. Với cách làm đơn giản này, các bạn rất dễ dàng để hồi sinh rễ khỏe cho những cây hoa phong lan khi chỉ còn lại một lá duy nhất. Mình luôn có thêm nhiều phụ đề, các bạn có thể xem và hãy lựa chọn những phụ đề phù hợp nhất. Và giai đoạn này, các bạn sẽ rất yên tâm để trồng lại cây, giúp hoa lan sẽ được phát triển nhanh hơn khi ở môi trường bên ngoài. Tưới nước để giữ ẩm cho cây. Hôm nay tôi chia sẻ cách để hoa lan có được nhiều cành hoa. Hãy chọn cây xanh tốt, có 3 cặp lá khỏe mạnh trở lên. Khi những cây hoa lan đã hết hoa là thời điểm rất thích hợp. Hãy cắt bỏ những cành hoa cũ. Sử dụng bột quế. Bột quế có tính kháng khuẩn và giúp cho hoa lan được phục hồi. Cho vào vết cắt để vết cắt được khô và không gây ra thối nhũng ở rễ. Và để ở nơi mát 1 ngày, nó sẽ khô lại rất nhanh. Sử dụng một củ hành có chứa rất nhiều dưỡng chất, giúp cho những cành hoa phát triển rất nhanh. Sử dụng 1/2 củ hành là đủ.
cho tất cả củ hành vào lọ. Cho vào 1 lít nước sôi. Để ở nơi mát trong 1 ngày. Ủ kín lại. Sử dụng thêm gạo. Gạo có chứa rất nhiều vitamin B và dồi dào kali. Dùng 3 thìa. Cho vào 1 lít nước ở nhiệt độ phòng. Sau đó hãy để 1 ngày. Sau 1 ngày, dinh dưỡng đã được hòa tan vào nước. Các bạn lọc vỏ cặn. Khuấy đều gạo lên. Và cho nước gạo vào đây. Dùng miếng bông mềm. Hãy lau cho những chiếc lá này. Nó sẽ giúp làm sạch. Những chiếc lá hoa lan sẽ được phát triển rất nhanh. Bổ sung rất nhiều dưỡng chất qua lá. Khi những chiếc lá được sạch, sẽ thúc đẩy khả năng trao đổi chất rất nhanh và cung cấp rất nhiều dưỡng chất. Các bạn sử dụng cách làm này 2 tuần 1 lần. Nó sẽ không bị nấm, côn trùng. Đây là cách đơn giản để giúp cho hoa lan được có những chiếc lá xanh hơn, khỏe mạnh hơn. Loại bỏ chất xơ rất hiệu quả. Dùng 5 miếng bông mềm. Sau đó đặt vào đây. Các bạn sử dụng nước này. Sau đó phun đều lên toàn cây, từ thân, lá, rễ.
và hãy áp dụng vào buổi sáng. Đến chiều, những chiếc lá sẽ khô lại rất nhanh. Điều này hoàn toàn không ảnh hưởng đến hoa lan. Những chiếc lá sẽ được phát triển rất nhanh và hãy áp dụng mỗi tuần một lần. Sau đó tưới vào gốc của cây 2 tuần một lần. Vì dinh dưỡng được vận chuyển từ gốc, nên khi làm điều này sẽ thúc đẩy quá trình trao đổi chất của cây, giúp cây nhanh ra hoa và phát triển được rất tốt. Hãy để trong 30 phút. Với những cây yếu và kém phát triển, rễ phát triển được rất nhanh với cách làm này. Những cây yếu sẽ được khỏe mạnh, xanh tốt. Một loại phân bón tuyệt vời cho hoa lan phát triển được rất nhanh. Nó sẽ hạn chế thối nhũng trên hoa lan rất hiệu quả. Các bạn nên áp dụng 2 tuần một lần. Và sử dụng nước này. Sau đó tưới vào gốc của cây. Rễ của cây sẽ được bảo vệ rất mạnh mẽ. Những cây lan sẽ được xanh tốt. Sau 30 phút, lấy những miếng bông ra. Và hãy duy trì cách làm này mỗi tuần một lần. Đặt những cây hoa lan ở nơi có ánh sáng. Nó sẽ giúp cho cây được phát triển những cành hoa rất nhanh. Lá sẽ xanh tốt hơn. Cây khỏe mạnh hơn. Kết quả sau 2 tháng, cây lan đã phát triển và mọc được rất nhiều cành hoa. Những cành hoa rất tốt. Cây xanh hơn, khỏe mạnh hơn. Các bạn có thể xem thêm những cách làm mà mình đã có chia sẻ và có thêm nhiều phụ đề bằng những ngôn ngữ khác nhau. Hãy lựa chọn những ngôn ngữ phù hợp nhất. Rễ phát triển rất tốt. Hy vọng từ những cách làm đơn giản và rất dễ này sẽ luôn giúp ích cho các bạn rất nhiều. Hãy dùng nước để phun sương 2 tuần một lần. Những cành hoa này sẽ được lớn rất nhanh. Đừng quên like, chia sẻ, đăng ký kênh và nhấn chuông để tiện theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại. Chúc các bạn luôn thành công.